Hi, xin chào mọi người, đây là chú tắc kè hai đuôi nha. Người ta thường nói là tắc kè nuôi trong nhà may mắn nha, tắc kè hai đuôi thì may mắn gấp đôi nha các bạn. Anh em nào thú vị thì liên hệ sớm nha. Hiện tại nhà mình còn một con duy nhất thôi á. Màu sáng đẹp nha anh em. Rồi xin chào mọi người nha.